Xin chào anh chị các bạn. Trước mặt các bạn là Kubota DC70. Còn đầu dưới là cái chiếc Kubota DC60 đó. Giờ nó quay lên các anh chị các bạn. Kubota xuống các anh chị các bạn. Kubota DC60. Rồi 60 tới 70 nha. Quá dịch vụ cái đám này chắc nhiều rồi nè. Đám này nữa là hết rồi. 70. Bao. Làm vòng nữa, làm thêm vòng nữa. Đó, thang máy luôn. Tiếp luôn qua cái ào được. Tự nhiên nắng ở chỗ này cái kia tối thui. Cái ông 60 kia cái luống rồi kia ông cắt chưa xong nữa mà. Đấy. Rồi đó mà nay nó cắt xong luôn nè. Cái ông 60 mà chờ ông mò biết nào. Cái 60 đó. Bị hàm nó dài hơn nữa nên nó chạy nhanh hơn nữa. Rồi nó chạy vào còn ông kia chạy còn giặt vậy. Còn 105 nữa. 2 mẫu à. Còn 70 ngày tới 4 mẫu lên. Kia ngày cũng được 3 mẫu cho anh. Hôm qua cắt có nhiêu? Vòng có 4 mẫu mấy à mà nó. Quỷ này mới biết cắt. Không, cái ông này chắc nó lái chậm hay sao? Không dám lên ga lớn. Lên ga lớn là lúa hả? Nó lên ga lớn nó đi nhanh hơn. Đi nhịp càng tới đi nhanh hơn. Mới biết. Đi nhanh quá mà là nó nghẹn hay sao? Không có nghẹn. Ăn nhiều không nó nghẹn. Lúa ngã là nghẹn à? Ông à. Cũng đẩy hết cặn không? Đẩy hết kìa. Còn 105 nữa. Nhưng mà thấy cái đầu nó lắc chứ đâu có ấy đâu. Rồi nó đẩy ra. Không. Đi xuống nhanh thôi mày. Trời ơi, đó giờ chắc lại mệt thêm nữa. Ghé luôn lên. Rồi xong rồi, đó, cái này nó chạy im ra. Mượn cái bao 8 gần lát xớt ra. Mấy cái 60 nhà nó còn chạy rè chứ. mới gì cũng lấy hả?
Coi ông này lát hôm qua bà này coi ông có cắm đầu giống con kia không? Hồi nãy chạy xe không qua tôi thấy cắm đầu á. 60 đã đang chạy lên. Trời ơi. Coi này đi sao canh đậu lúa bà coi nó cắm đầu nha. Mấy cái lúa nó chạy canh mấy cái lúa vào đâm mới. Đậu lúa qua bờ. Canh nào đây? Đang ship bao. Qua re. Má ơi, tự lửa không chạy luôn không bớt ra chứ. Đó thấy không? Trời ơi. Vượt bao hả? Má quay lên hình đẹp gì đâu. Có chuột không trời? Không ai canh chuột cái bờ này á. Bụi quá. Lấy một nước uống. Video của Long An Dữ Yêu của Quỳnh Cô Vũ tới đây kết thúc. Cảm ơn các anh chị, các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào, hẹn gặp lại ở video sau nhé.